Thế giới song song là giả thiết về sự tồn tại song song các vũ trụ, trong đó bao gồm tất cả mọi thứ tồn tại và có thể tồn tại, không gian, thời gian, vật chất, năng lượng và các định luật vật lý. Thuật ngữ được ra đời vào năm 1895 bởi nhà tâm lý và lý luận học người Mỹ William James. Theo các nhà vật lý, thế giới song song có tồn tại và tương tác với thế giới chúng ta. Lấy một ví dụ cụ thể, nếu ta được sinh ra trong thế giới này thì đồng thời cũng có ta khác sinh ra trong một thế giới khác. Những ta này vừa là những tồn tại độc lập nhưng thống nhất với nhau. Chẳng hạn, nếu ta ở bên này chết đi thì ta ở một thế giới song song nào đó vẫn có thể tồn tại, mà chúng ta vẫn gọi cái ta ấy là linh hồn, ma. Ngoài những hình ảnh ma quái, nhiều trường hợp kỳ dị xảy ra khiến chúng ta kinh ngạc và chỉ có thể giải thích rằng những thế giới song song đang đan xen vào nhau. Một bóng ma, một nỗi ám ảnh, hình ảnh người đã khuất đều cho thấy có lẽ cá nhân đó vẫn sống và đang ở thế giới khác, và đơn giản là chúng ta may mắn nhìn thấy thế giới của họ. Dưới đây là những câu chuyện chứng minh thế giới song song thực sự có tồn tại. Tỉnh dậy ở một thế giới hoàn toàn khác. Nhiều trường hợp mất tích một cách bí ẩn được cho là không may lạc vào cõi vô hình cạnh thế giới của chúng ta. Ngược lại, có những người sống ở nơi chưa từng biết đột nhiên lọt vào vũ trụ chúng ta đang sống. Đối với họ và vũ trụ xuất xứ của họ, thế giới của chúng ta là một vũ trụ song song. Một trường hợp ly kỳ như vậy đã xảy ra với Lenia Garcia Gordo, một phụ nữ ở Tây Ban Nha. Ngày 16 tháng 7 năm 2008, một người phụ nữ bí ẩn có tên Lerina Garcia Gordo xuất hiện trên một diễn đàn yêu cầu trợ giúp. Khi đó, người phụ nữ 41 tuổi đến từ Tây Ban Nha nói rằng dường như cô đã thức tỉnh trong một vũ trụ song song, một thế giới không giống những gì cô đã thấy trước đó. Khi thức dậy, Lerina phát hiện mọi thứ xung quanh mình đã mang một màu sắc khác. Sáng sớm ngày hôm đó, vừa mở mắt, Lerina đã giật mình khi thấy tấm ga giường và bộ đồ ngủ mà mình mặc khác hẳn tối hôm trước. Không tìm được lời lý giải phù hợp, Lerina tặc lưỡi cho qua, quyết định chuẩn bị đi làm công việc văn phòng mà cô đã gắn bó suốt 20 năm qua. Xuống nhà, cô lại một lần nữa ngạc nhiên khi nhìn thấy chiếc xe của mình ở dưới căn hộ suốt đêm qua. Cô chưa bao giờ đậu xe ở đó kể từ khi chia tay cùng bạn trai trước. Thế nhưng Lerina vẫn vào xe, lái qua những con đường mà cô đã quen kể từ khi chuyển vào căn hộ này 7 năm trước. Cô lái xe đến nơi làm việc, mọi thứ có vẻ bình thường cho tới khi đặt chân vào văn phòng. Bên trong tòa nhà, Lerina nhận thấy có vài người lạ mặt mà cô chưa từng gặp trước đó. Chuyện quần áo ngủ, gà trải giường và chỗ đậu ô tô chưa khiến cô sốc bằng việc khi đi về phía văn phòng của mình, Lerina phát hiện trên cửa có một thẻ tên khác, không phải tên của cô. Thế rồi, Lerina hoang mang, có phải mình lên nhầm tầng rồi không? Nhưng khi kiểm tra, đây đúng là tầng làm việc cô đã làm 20 năm. Chỉ khác ở chỗ, tên của cô đã bị thay bằng một cái tên bí ẩn khác, chẳng rõ nguyên do. Lerina bối rối. Chẳng lẽ cô bị sa thải khỏi công ty rồi? Thế sao chẳng ai nói với cô một lời? Những người đồng nghiệp thân thiết suốt bao năm qua tuyệt nhiên cũng chẳng thấy bóng dáng. Lấy lại bình tĩnh, Lerina mang máy tính ra, mở lên và kết nối với mạng không dây của công ty. Sau khi kiểm tra, cô phát hiện tên mình vẫn ở trong danh sách nhân viên công ty, nhưng lại dưới sự quản lý của một người khác hoàn toàn, cũng trong một bộ phận khác. Mọi thứ ập đến liên tiếp và bất ngờ, khiến đầu óc Lerina rối tung. Ngay lập tức, cô kiểm tra thẻ tín dụng, bằng lái xe và ID công việc. Tất cả đều phản ánh đúng thông tin như cô đã biết, vẫn cùng tên, cùng ảnh, cùng số, cùng địa chỉ. Mọi thứ mâu thuẫn vào buổi sáng khiến Lerina nghĩ rằng bản thân đã gặp phải vấn đề sức khỏe nào đó. Vì vậy, Lerina quyết định nghỉ ngơi một chút rồi đến thẳng phòng mạch bác sĩ. Khi kiểm tra sức khỏe kỹ càng, họ không phát hiện bất kỳ dấu hiệu nào của các loại thuốc hợp pháp trong cơ thể. Mọi xét nghiệm đều âm tính. Lerina không hề dùng rượu hay ma túy, sức khỏe cũng hoàn toàn bình thường. Chưa dừng lại ở đó, bởi vì quá sốc
nên Lerina về nhà gọi điện cho bạn trai để tìm người tâm sự. Cô đã chia tay với bạn trai trước 6 tháng và lúc đó đang hẹn hò với một người đàn ông tên Augustine. Tuy nhiên, đầu dây bên kia bắt máy lại là một giọng nói hoàn toàn xa lạ. Họ nói với cô rằng chẳng có ai tên Augustine ở đây. Tin tức này khiến Lerina ngạc nhiên bởi cô đã dành 4 tháng để tìm hiểu người đàn ông này. Cô thậm chí đã gặp cả con trai anh ta và bắt đầu mối quan hệ tốt đẹp với cậu bé. Nhưng bây giờ, mọi thứ đều chứng minh cả hai đều không tồn tại. Không những thế, không có dấu hiệu nhất quán nào giữa những người thân xung quanh của Lerina. Ví như khi cô khăng khăng chuyện em gái vừa mới phẫu thuật vai, cả gia đình đều dành cho cô cái nhìn bối rối. Gia đình cho biết chẳng có ca phẫu thuật nào với tất cả các thành viên cả. Ngày tháng trôi qua, Lerina bắt đầu khám phá ra những khác biệt nhỏ nhặt nhưng không đáng ngại trong cuộc sống. Những bộ quần áo trong ngăn tủ cô không nhớ mình đã mua bao giờ. Những bài đăng trên blog cô vẫn viết hàng tuần, thậm chí vài ngày trước đó đều đã biến mất. Email trò chuyện không còn được lưu trữ trong máy tính. Tuy nhiên, duyệt qua các trang web tin tức và blog, mọi thứ vẫn như thế, giống như những gì cô nhớ được trước khi đi ngủ vào đêm tháng 7 định mệnh đó. Lerina đoán rằng cô đã thức dậy và sống ở một thế giới khác song song. Thực sự tồn tại một thế giới khác. Nhiều tháng sau, vẫn chưa có câu trả lời nào được tìm thấy. Lerina đã bị thuyết phục rằng cô chỉ đơn giản là ngủ một đêm và thức dậy ở một thế giới song song. Trong thế giới đó, cuộc sống của cô đã bị thay đổi bởi những quyết định nhỏ trong quá khứ. Mọi thứ cũng bị đánh tráo một cách lạ kỳ. Dù có lúc bác sĩ nói có thể Lerina đã gặp quá nhiều áp lực công việc và tưởng tượng ra những câu chuyện đó, nhưng cô hoàn toàn không tin vào lời giải thích này. Vậy, chuyện gì đã xảy ra với Lerina Garcia Gordo? Có thật là cô ấy đã lạc sang một thế giới khác? Một nhà vật lý lượng tử giả thuyết, sự tồn tại này được sinh ra bởi các vũ trụ vô hạn tạo ra. Mỗi vũ trụ giống như một bong bóng vô hạn tạo ra các vũ trụ mới, và các vũ trụ này chồng chéo lên nhau. Các nhà vật lý cũng đã có những cái nhìn thoáng qua về những thực tại này trong các thí nghiệm, khi các hạt nguyên tử nhỏ đã nháy mắt biến mất trong thời gian ngắn và sau đó lại xuất hiện. Điều này cũng có thể giải thích các hạt đó có thể di chuyển qua lại giữa hai thế giới. Cuối cùng, lý thuyết lượng tử cũng nhận ra một mối quan hệ cộng sinh giữa nhận thức và vũ trụ. Về bản chất, vũ trụ không thể thực sự tồn tại nếu một trí tuệ hay cá thể đó không nhận thức được nó. Tâm thức ảnh hưởng đến số lượng lượng tử trong tâm trí con người, và có thể nó là một con đường hai chiều. Một trường hợp khác về người đàn ông kỳ lạ đến Tokyo năm 1954 với một hộ chiếu từ một quốc gia không tồn tại tên là Torres. Năm 1954, thủ đô Tokyo của Nhật Bản nóng hơn bình thường. Tuy nhiên, điều này không làm ảnh hưởng đến công việc ở sân bay Haneda. Mọi thứ vẫn diễn ra bình thường cho đến một ngày, người đàn ông có biệt danh Torres Man xuất hiện. Người này được mô tả da trắng, mặc vest đen lịch thiệp. Theo Weekend Weird, ngày hôm đó, các chuyến bay quốc tế đến và đi ở Haneda vẫn tấp nập. Một chuyến máy bay từ châu Âu dừng chân ở thủ đô Nhật Bản. Các hành khách vội vã lấy hành lý và đổ xô đến quầy nhập cảnh để làm thủ tục. Khi đám đông đi qua cửa hải quan, một người đàn ông da trắng ở tuổi trung niên đã làm mọi người chú ý. Tại quầy nhập cảnh, ông cho biết tới đây để kinh doanh kết hợp du lịch. Ông cũng tiết lộ đây là một trong 3 chuyến tới Nhật trong năm đó. Người khách nói tiếng Pháp, biết một chút tiếng Nhật và vài ngôn ngữ khác. Trong ví của ông có nhiều tiền tệ của các nước châu Âu. Hải quan hỏi về quốc tịch của người đàn ông này. Mọi thứ bỗng trở nên kỳ lạ và khó hiểu. Ông cho biết mình đến từ Torres, quốc gia nằm giữa Tây Ban Nha và Pháp. Khi được thông báo trên thế giới không tồn tại quốc gia nào tên Torres, người khách đã công bố hộ chiếu của mình với con dấu của một quốc gia có tên là Torres Cup. Điều lạ lùng hơn nữa, trong hộ chiếu này có nhiều con dấu nhập cảnh của các quốc gia khác, thậm chí là cả Nhật Bản. An ninh sân bay ngay lập tức kiểm tra thông tin mà người này cung cấp.
Họ gọi tới công ty mà quý ông Torres khai báo đến để làm việc và nhận được câu trả lời. Không biết có ai tên như thế. Khách sạn mà Torres Man đặt phòng cũng phủ nhận sự tồn tại của ông. Tên ngân hàng in trên các tấm séc của người khách cũng không có thật. Cuối cùng, khi hải quan sân bay yêu cầu Torres Man chỉ cho họ về vị trí của quốc gia Torres trên bản đồ thế giới, nơi mà người này chỉ chính là quốc gia Andorra, nam du khách tỏ ra vô cùng tức giận. Ông lớn tiếng phủ nhận sự tồn tại của Andorra và nơi này là quê hương mình, Torres. Thậm chí, ông còn khẳng định quốc gia của mình đã tồn tại hàng nghìn năm nay. Ban đầu, cảnh sát Nhật Bản cho rằng đây là một trò đùa của du khách hoặc người này bị tâm thần. Do đó, họ đưa quý ông Torres vào một khách sạn gần đó trong đêm và cố gắng điều tra thêm thông tin. Điều kỳ lạ vẫn chưa dừng ở đó. Sáng hôm sau, cảnh sát sửng sốt khi người đàn ông này biến mất không dấu vết, dù họ đã canh gác ngoài cửa phòng và khách sạn suốt đêm. Các giấy tờ cá nhân của người này bị giữ cũng biến mất một cách bí ẩn khỏi phòng an ninh của sân bay. Mặc cho cảnh sát và hải quan tìm kiếm trong vô vọng, người đàn ông này hoàn toàn bốc hơi không một dấu vết. Dường như toàn bộ cuộc gặp gỡ ngày hôm qua chưa bao giờ xảy ra. Đến nay, câu chuyện về người đàn ông bí ẩn đến từ một nơi không tồn tại và biến mất không vết tích vẫn mãi chỉ là lời truyền miệng của những người trong cuộc năm đó. Không có một tài liệu chính thức nào công bố về cuộc gặp gỡ và sự xuất hiện của người đàn ông trên. Tuy nhiên, quý ông Torres cũng được đề cập đến trong một số cuốn sách như The Directory of Possibilities, xuất bản năm 1981, trang 86 của Colin Wilson, và Strange but True, xuất bản năm 1999, trang 64 của John Silas. Đến nay, sự xuất hiện của quý ông Torres vẫn là một trong những bí ẩn lớn nhất trong thế kỷ 20 mà người ta chưa thể khám phá. Nhiều người cho rằng đây chỉ là một câu chuyện được thêu dệt nên, nhưng những tình tiết về nó thật đến nỗi không ít độc giả cho biết họ phải rùng mình khi đọc xong. Những hiện tượng trên đây là bằng chứng theo một ý nghĩa nào đó, giúp chúng ta hình dung về khả năng tồn tại của một thế giới khác. Dĩ nhiên, vũ trụ vô cùng rộng lớn, nhưng hiểu biết của con người là hữu hạn và chúng ta vẫn cần nhiều thời gian nữa để đi tìm câu trả lời. Theo bạn, có thực sự tồn tại vũ trụ song song không? Để lại ý kiến của bạn cho chúng mình biết ở phần bình luận nhé! Đừng quên đăng ký kênh để xem những video mới nhất nhé!